Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh của Điện lạnh Mai Chi. Hôm nay mình quay clip trực tiếp tại nhà khách cho các bạn xem một cái ban bệnh của dòng máy giặt cửa ngang Sanyo. Hiện tượng của nó như sau. Là chọn thử chức năng vắt cho nó nhanh. Đấy, khóa cửa đã đóng. Đèn báo khóa đã sáng rồi này. Model Q750T và D700T là mã lỗi là giống nhau các bạn ạ. Đó, máy không chạy gì và báo lỗi. Hiện tượng của model Q750T và D700T bị nháy ba cái đèn báo lỗi động cơ không chạy và nháy ba cái đèn liền tam giác như này là hư hỏng liên quan tới phần công suất điều khiển động cơ các bạn nhé. Khi mà cái khối mạch điều khiển này nó ra lệnh điều khiển động cơ mà động cơ không chạy, tức là không có tín hiệu phản hồi từ động cơ, thì mạch điện sẽ báo lỗi nháy ba cái đèn liền nhau như này, bao gồm đèn rin, đèn vắt, đèn xả này, đèn vắt và đèn là đồ giật mạnh này. Thông thường đấy, còn tiếng Anh đọc là rin này, spin và heavy. Ba cái đèn gần nhau như hiện tại như này thì là đây là lỗi này là lỗi không có tín hiệu của động cơ. Còn nguyên nhân trực tiếp của nó là nó hư hỏng cái phần công suất điều khiển cái động cơ. Chính vì thế mà khi động cơ không chạy, không có tín hiệu phản hồi nên là mạch điện nó sẽ báo lỗi. Đấy, bo điều khiển đã ra lệnh để điều khiển động cơ rồi nhưng nó không thấy tín hiệu của động cơ phản hồi. Đấy, và máy giặt là nắng im, lồng giặt không quay. Rồi sau đây mình sẽ tháo mạch điện ra ngoài để kiểm tra sửa chữa cho khách hàng. Rồi, trước khi chúng ta bắt tay vào sửa máy thì mình sẽ thử lại hiện tượng một lần nữa, xem nó có giống hiện tượng khi nó còn nằm ở trên máy hay không. Rồi thì mình đã tháo mạch ra bên ngoài và chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra và sửa chữa. Rồi mình bắt đầu thử lại. Rồi, đèn báo khóa đã sáng, xả bắt đầu kéo. Khi sửa máy, các bạn cố gắng chú ý cái hiện tượng biểu hiện của cái máy, sẽ giúp chúng ta chuẩn đoán được cái căn bệnh của máy nhanh hơn. Đó, các bạn đây, báo lỗi giống như lúc còn nằm trên máy luôn. Các bạn để ý này, đèn khóa cửa đã sáng, xả đã kéo. Vậy thì là gì? Mà lại sau một tí thì nó xảy ra báo lỗi ba cái đèn liền nhau như này, đèn xả, đèn vắt và đèn giật đồ mạnh, tức là thì rin, spin, heavy. Đó. Thế thì khi mà cửa đã đóng rồi, xả kéo rồi, sau một lát các bạn thấy là gì? Nó báo lỗi như vậy thì nó sẽ có hai cái nghi ngờ liên quan. Thứ nhất là cái phao nước này. Rồi mình xin rút điện ra tí đã. Thứ nhất là gì? Có thể cái phao này báo là không hết nước. Như vậy là gì? Một là cái phao này báo hết nước, chưa hết nước cho nên máy sẽ báo lỗi. Hai là cái gì? Cái motor này không chạy, dẫn đến là gì? Không có tín hiệu phản hồi từ cái cuộn điện ở đuôi của động cơ của motor. Đây các bạn biết là gì? Đối với động cơ gì? Cổ góp như này thì nó có một cái cuộn điện ở đây để người ta khi động cơ chạy, người ta sẽ lấy điện cảm ứng để báo hiệu và điều tốc, tức là điều khiển cái tốc độ của cái động cơ này. Đó, thế thì đó là hai cái mối mà chúng ta sẽ gì? Hai cái hướng mà chúng ta sẽ có cái nghi ngờ liên quan. Thế thì ở đây thì các bạn để ý rằng gì?
dòng máy giặt Sanyo Aqua cửa ngang đời này thì người ta sẽ sử dụng cái phao như này là phao cơ. Phao cơ thì chỉ có 3 cái dây điện này. Và phao cơ này thì nó chỉ có 2 ngưỡng. Đấy. Một cái dây chung. Cái dây này là dây chung này. Dây đỏ này là dây chung này. Khi mà chúng ta hết nước thì dây đỏ này thông với gì? Với một dây. Và cụ thể là thông thường là khi hết nước thì nó thông với dây này. Và khi chúng ta gì bơm đủ nước thì nó thông dây đỏ này với dây trên này. Đó. Thế thì khi mà chúng ta thử mạch điện ấy thì các bạn chú ý lắng nghe và theo dõi hiện tượng của máy. Thì đối với cái dòng mà động cơ cổ góp của bất kỳ một cái máy cửa ngang nào sử dụng các loại motor động cơ cổ góp như thế này thì các bạn để ý thấy rằng là gì? Trước khi cho motor chạy thì các bạn có nghe thấy trên mạch điện nó đóng dơ le tạch một cái. Rồi trước khi động cơ lại gì? Lại đảo chiều quay, các bạn lại nghe tiếng tạch một cái. Đó chính là tiếng kêu tạch của cái dơ le để đảo chiều quay của động cơ. Tức là hai cái coi dơ le người ta dùng để thay đổi cái chiều quay của rotor của motor này. Thì trước khi các bạn thấy là động cơ chạy thì các bạn sẽ thấy là gì? Nó sẽ kêu tạch một cái. Ở đây thì vừa rồi mình thử mạch, không biết các bạn ở trong xem video clip các bạn có nghe tiếng không? Các bạn đã nghe thấy tiếng tạch một cái rồi mà cái motor này nó không chạy. Như vậy cái hướng chuẩn đoán của căn bệnh này là liên quan tới gì? Cái motor này dơ le đã đóng tạch rồi mà nó gì không chạy. Thế thì ở trên cái mạch điện này, ở trên cái mạch điện của cái bo mạch máy giặt này thì các bạn sẽ thấy là gì? Ở đây là người ta cũng đã sửa mạch điện, người ta cũng đã sửa một lần rồi và thợ người ta cũng đổ nến như thế này. Nên là nhìn nó hơi kinh khủng một tí nhưng không sao. Tí chúng ta sẽ gãy hết đi. Thế thì ở trên cái mạch điện này thì người ta sẽ sử dụng cái dơ le nào để thay đổi cái chiều quay của động cơ? Thì thông thường như các bạn, một số bạn chúng ta đã sửa mạch rồi, mà bạn nào chưa biết thì mình không nói, nhưng mà bạn nào mà chúng ta đã tập tành sửa mạch rồi thì các bạn biết là tất cả các mạch cửa ngang. Đấy, thì người ta sử dụng động cơ thì người ta sẽ sử dụng gì? Để đảo chiều quay của động cơ thì người ta sẽ sử dụng 2 con dơ le. Đó. Thế thì đối với trên cái mạch điện này thì người ta sẽ có tổng cộng là 5 con dơ le. Thì 2 con dơ le to nhất này là điều khiển nước nóng, đun nước nóng. Đấy. Còn 2 con dơ le bé nằm ở đây thì là điều khiển cái gì? Thì điều khiển cái xả và điều khiển cái xả này. Cái motor to là điều khiển cái xả này. Còn một cái motor bé này là chúng ta sẽ điều khiển là gì? Khóa cửa. Motor bé, cái dơ le bé này là điều khiển khóa cửa. Còn dơ le to này là dơ le sẽ có 5 chân, sẽ điều khiển cái gì? Cái motor xả. Thế còn cái con dơ le nằm ở góc này này, các bạn thấy là gì? Nếu bạn nào lần mạch các bạn sẽ thấy là dơ le nằm ở góc này mà liên quan tới mấy cái dây ở động cơ chạy về ấy. Mấy cái dây dưới động cơ này chạy về là con dơ le gì? Đảo chiều quay của động cơ. Nhưng ở đây người ta sử dụng là gì? Dơ le kép. Tức là 2 dơ le người ta tích hợp vào trong một. Chính vì thế mà các bạn thấy là nó chỉ có 1 dơ le thôi. Còn cái khác thì có 2 dơ le. Thì cái ban bệnh này thì mình chuẩn đoán là nó bị gì? Hư hỏng con dơ le này do không tiếp xúc tiếp điểm ở bên trong. Nó hoạt động lâu ngày thì tiếp điểm nó bị mô ve, nó không tiếp xúc, cho nên là khi cái mạch điện này, mạch điều khiển nó ra lệnh cho động cơ chạy, nó ra lệnh cho con chiếc ở đây cấp nguồn cho motor chạy và nó không thấy gì, nó không nhận được cái tín hiệu phản hồi về 2 cái dây trắng này, về 2 dây trắng ở cái rắc này là 2 cái dây ở gì tín hiệu của cái phản hồi tốc độ motor về bo mạch, cho nên nó sẽ báo lỗi. Đấy. Thế thì cái ban bệnh mà hư hỏng cái dơ le đảo chiều quay động cơ này thì mình chia sẻ với các bạn luôn là cái bệnh này thì nó rất là hay gặp ở cái dòng máy gì Mark Italy cửa ngang. Thì cái máy đó thì chắc là một số bạn cũng rất là làm quen rồi, nhưng mà ở dòng Mark Italy thì người ta sử dụng motor cái dơ le là dơ le 18V. Và căn bệnh hay của nó hay hư hỏng đó chính là gì? Hư hỏng dơ le đảo chiều quay động cơ. Và sẽ không, hiện tượng của máy Mark Italy là gì? Sẽ không giặt, không vắt, cũng như là có thể là giặt một bên, giặt quay một chiều. Thế còn ở cái máy Sanyo Q750T hoặc là D700T thì nó cũng rất hay hư hỏng con dơ le đảo chiều quay động cơ này. Thì sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn, chúng ta sẽ sửa chữa bằng cách một là chúng ta sẽ khắc phục lại con dơ le này, hai là chúng ta sẽ gì? Mua để thay thế dơ le này, mua thay thế dơ le này. Dơ le này thì hiện tại thì nó có bán trên thị trường. Nếu mà bạn nào mà muốn mua thì các bạn có thể liên hệ với linh kiện Thế Anh. Thì hiện tại là do dịch bệnh Covid thì có thể là mua hơi khó khăn một chút, nhưng mà khi mà
dịch bệnh nó bớt căng thẳng thì chúng ta có thể mua dễ dàng. Thì các bạn muốn mua dưa le nguyên bản như này, các bạn liên hệ với Linh Kiện Thế Anh, ta sẽ mua được dưa le như này đúng luôn. Thì còn có nhiều nơi khác bán nước thì mình cũng không rõ, thì các bạn có thể tham khảo ở trên mạng. Thế thì sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chúng ta xử lý cái ban bệnh này. Là một là chúng ta sẽ thay thế cái dưa le này mới, hai là chúng ta khắc phục lại con dưa le này, và ba là chúng ta sẽ chúng ta sẽ chế con dưa le này bằng hai con dưa le đơn giống như cái máy thông thường khác. Rồi sau đây mình sẽ nhấc mạch điện ra và kiểm tra cho các bạn xem thấy là dưa le nó hư hỏng như nào. Rồi sau khi mình đã nhấc được cái dưa le ra ngoài như này, thì đây mình đã nhấc con dưa le này ra ngoài như này các bạn nhé. Các bạn thấy chưa? Ở đây thì các bạn thấy là người ta sử dụng con dưa le là gì? 8 chân. Đấy, dưa le 8 chân như này. Thì ở đây có gì? Có 6. Có 6 cái chân ở đây. Thì đây là các cái cặp tiếp điểm, đây là 2 chân cuộn hút này. Rồi thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn là cấu tạo của con dưa le này. Mà trước khi giới thiệu cấu tạo thì mình sẽ thử cho các bạn xem là con dưa le này nó hỏng, cho các bạn thấy rằng là nó hỏng thật sự như thế nào. Con dưa le này thì người ta sử dụng thông số là gì? 12V DC, 8A 250V. Đây mình nghiêng cho các bạn xem. Đó. Như vậy là gì? Các cặp tiếp điểm này là chịu dòng là 8A 250V DC. Tức là các cặp tiếp điểm này là gì? 8A 250V DC này. Rồi, tí mình sẽ nói cho các bạn lý do vì sao mà nó lại hay hư hỏng con dưa le này. Rồi bây giờ mình sẽ thử cho các bạn là mình sẽ cấp nguồn 12V vào 2 chân cuộn hút này, và mình sẽ thử cho các bạn xem là nó bị hư hỏng như nào. Đây. Đầu tiên là ở trạng thái là gì? Trạng thái chúng ta chưa cấp điện vào đây thì các bạn sẽ thấy là gì? Hai cái chân giữa ở đây này. Hai cái chân giữa này là cái chân chung. Khi các bạn chưa cấp điện thì cái chân chung ở hàng bên này sẽ đóng xuống chân này, và chân chung ở hàng bên này sẽ đóng xuống chân này. Rồi mình sẽ đo thông mạch cho các bạn xem. Đấy, đồng hồ mình thông mạch nhá. Các bạn thấy là gì? Khi chúng ta chưa cấp điện này. Đó, thì bên này là gì? Chân giữa. Chân giữa sẽ thông mạch xuống chân này. Và bên này thì chân giữa thông mạch xuống chân này. Đây, mình thử cho các bạn xem. Đó. Chân giữa thông mạch xuống chân dưới. Vậy thì khi chúng ta cấp điện cho dưa le hoạt động, hoặc mạch điện điều khiển cho dưa le hoạt động, thì cái chân giữa này nó sẽ gì? Sẽ chuyển từ đóng, đang ở trạng thái đóng chân này thì nó chuyển sang đóng chân này. Đó, như vậy đây là người ta tích hợp hai cái dưa le kép vào trong này các bạn nhé. Đấy, thì chúng ta sẽ cấp điện vào và chúng ta sẽ đo xem là cái chân này nó có thông sang đây được không. Rồi. Trước khi cấp điện mình sẽ chỉnh điện đã. Rồi chúng ta sẽ dùng một cái nguồn 12V. Rồi chúng ta sẽ dùng một cái nguồn 12V như này. Đây, mình đo cho các bạn xem. Chúng ta sẽ cấp điện cho nó. Hơi khó đo một chút. Rồi, mình sẽ cấp điện cho nó và xem nó có hoạt động hay không. Khá là khó nha. Rồi, mình đã cấp điện cho nó. Và các bạn đo cho mình là gì? Cặp tiếp điểm này xem nó có thông không. Đó, các bạn thấy chưa? Cặp tiếp điểm này là gì? Đáng lẽ là cấp điện cho dưa le thì dưa le hoạt động thì nó phải thông từ chân giữa lên chân mình đang đo. Và cái chân này các bạn thấy là gì? Nó đã sẽ bị không thông mạch nữa. Đó. Các bạn thấy này, vẫn thông mạch. Đó, mà lại gì? Không thông lên đây. Như vậy là vẫn thông mạch là gì? Như vậy là cặp này đang bị dính tiếp điểm các bạn nhé. Đang bị dính tiếp điểm này bên này. Vì khi có điện vào nó phải chuyển từ chân này sang chân này. Đó. Thế mình sẽ đo cái cặp hàng chân bên kia này. Mình sẽ đo hàng chân bên này. Các bạn thấy là gì? Đấy, chân bên này mình đo là gì? Chân giữa với chân dưới là lúc nãy là khi chưa cấp điện ấy, thì nó thông. Bây giờ mình cấp điện là nó không thông, và nó sẽ thông lên chân trên. Xem chân trên thông không? Không thông. Không thông. Chân dưới cũng không thông. Chân trên không thông. Như vậy là gì?
Rồi, sau khi mình rút điện ra này, mình sẽ rút điện ra cho dơ le. Rồi, mình sẽ đo thử lại lần nữa xem nó có chính xác không. Rồi, ok. Rồi, bây giờ mình sẽ rút điện ra, mình đo cho các bạn xem. Chúng ta rút điện ra thì chúng ta lại đo gì? Nó lại thông về chân dưới. Đấy, các bạn thấy chưa? Khi chúng ta cấp điện vào thì nó không thông chân dưới, vẫn thông. Lúc nãy chúng ta cấp điện vào thì cặp chân này gì? Sau khi có điện thì cái chân này nó vẫn thông, như vậy là cặp tiếp điện này bị dính này. Đấy, cho nên nó dính, cho nên là khi có điện hay không có điện thì nó vẫn thông. Đấy, ở trạng thái không có điện thông và có điện thì nó phải đóng sang đây, nhưng nó lại không đóng, nó vẫn thông, thì chứng tỏ là bị dính tiếp điểm này. Còn bên này các bạn thấy này, không có điện thì nhẽ ra là phải thông. Đó, các bạn thấy chưa? Nó đều không thông, như vậy là gì? Các cặp tiếp điểm trong này là gì? Cái thì bị dính, cái thì bị mô ve không tiếp xúc. Rồi, sau đây thì mình sẽ giải thích cho các bạn xem là gì, cái sơ đồ cấu tạo của nó bên trong nó thiết kế như thế nào, và chúng ta sẽ lựa chọn phương pháp thay thế như thế nào, và lý do vì sao con dơ le này lại hay hư hỏng. Rồi, tạm thời mình để ở đây, mình sẽ rút nguồn điện đi. Thật ra thì mình sửa thì nó rất là nhanh thôi, nhưng khi mình làm video clip này thì mình muốn chia sẻ cho các bạn nắm được là nguyên nhân, lý do vì sao nó hư hỏng, và chúng ta sẽ cố gắng để là gì, mình sẽ cố gắng là làm chậm và giải thích thật là cặn kẽ để cho các bạn nắm được là gì, cái nguyên do tại sao mà nó lại hư hỏng và cái cấu tạo của nó ra làm sao, và chúng ta lựa chọn phương pháp thay thế cho nào là hợp lý nhất. Rồi, mình sẽ giới thiệu cho các bạn. Ở đây thì mình đã vẽ sẵn rồi. Thì cái dơ le này, bản chất cái dơ le này nó là cái dơ le kép, tức là người ta sẽ có 8 chân, 2 chân là cuộn hút, thì cứ 3 cái chân thẳng hàng nhau như thế này thì cái chân giữa là chân trung, 2 chân là tiếp điểm. Đấy, chân giữa hàng dưới cũng là chân trung. Như vậy là người ta sẽ dùng, đây là một con dơ le này, đây là một cặp tiếp điểm của một dơ le này, 2 dơ le người ta tích hợp vào trong một và dùng chung nhau một cái cuộn hút. Như vậy là gì, ở trạng thái không có điện ấy thì cái chân giữa nó đóng xuống chân dưới, chân này đóng xuống chân này. Bây giờ mình quy định các bạn nhé, ví dụ chân này là mình không, chân cuộn hút mình không tính này. Ví dụ mình sẽ cho các bạn xem đây là chân 2 đi, chân này chân 4 này, chân này chân 6 chẳng hạn, thì chúng ta sẽ đây là chân này 1 này, 3 này, 5. Ví dụ mình quy định như vậy. Thì ở trạng thái là gì, khi trạng thái mà cái dơ le này chưa hoạt động, tức là gì, chưa được cấp điện cho cuộn hút, thì ở cái cặp dơ le hàng chân dưới này thì chân 3 sẽ đóng xuống chân 1. Đấy, chân 3 đóng xuống chân 1, và cái cặp dơ le trên là chân 2 sẽ đóng xuống chân 4. Thì khi mà cái cuộn hút này có điện ấy, thì lập tức người ta chuyển tiếp điểm từ 3 đóng lên 5 và 2 đóng lên 6. Đấy, các bạn đã hiểu chưa? Đấy, thì thực ra là cái cặp dơ le này dùng để làm gì? Dùng để chuyển đổi cái gì? Cái đầu của cái rotor ấy, rotor của motor ấy, tức là nhiệm vụ người ta làm nhiệm vụ là gì? Để đảo chiều quay của cái rotor. Cái dơ le này thì nó tương đương như cái việc các bạn chuyển đổi ở cái nút gạt ở trên cái máy khoan để các bạn đảo chiều quay. Đấy, thì trong đó người ta cũng thiết kế như vậy, như trên cái bo mạch điều khiển cái máy giặt này thì người ta không sử dụng bằng tay để chuyển đổi cái đó, thì người ta sử dụng gì, một con dơ le để chuyển đổi bằng điện tử như thế này. Còn nguyên lý vận hành thì nó giống nhau. Thì quay trở lại với cái dơ le này thì chúng ta sẽ thấy là gì, ở trạng thái chưa có điện, mình nói lại này, trạng thái chưa có điện thì chân 3 sẽ đóng sang chân 1, và cặp ở trên này thì chân 2 đóng chân 4. Khi dơ le này có điện thì chân 2 đóng chân 6, chân 3 đóng chân 5. Rồi, và con dơ le này, các cặp tiếp điểm này là chịu dòng là gì, 8A 250V AC. Rồi, thế thì giải pháp để chúng ta gì, sửa chữa cái ban bệnh này, một là các bạn sẽ gì, các bạn sẽ kiếm con dơ le này ở đâu đó ở trong những cái mạch cũ hỏng, hoặc là các bạn sẽ mua mới. Các bạn có thể mua mới ở nhiều nơi, linh kiện Thế Anh, hoặc là ở bất cứ nơi nào bán cái linh kiện điện tử mà có dơ le như thế này thì các bạn mua để thay thế. Hai
là nếu các bạn nào xa xôi quá, chúng ta không mua linh kiện nó khó khăn mà chúng ta đang cần gấp, thì các bạn có thể là gì, các bạn có thể lấy dao, cái dao cắt giấy, các bạn cắt vòng quanh cái này một đường, các bạn nhấc cái nắp dưa le này ra, rồi các bạn gì vệ sinh các cặp tiếp điểm trong này đi, rồi các bạn lại gắn trả lại. Đấy, cái vỏ hộp này nó chỉ giúp để bảo vệ các cái tiếp điểm bên trong này khỏi bị va đập thôi. Các bạn này cắt một đường, các bạn có thể dùng máy cắt cũng được, máy cắt cầm tay, nếu bạn nào khéo tay cầm máy cắt cầm tay, các bạn rạch một cái đường như này, thì các bạn gì nhấc cái nắp ra, các bạn vệ sinh tiếp điểm là cũng có thể dùng được. Như theo mình thì mình không dùng phương pháp đó, tại vì là các cái cặp tiếp điểm ở đây này nó đã bị mô ve rồi, chúng ta vệ sinh đi rồi thì sớm muộn nó cũng sẽ lại hư hỏng lại, nó không được bền bỉ lâu dài. Rồi thì mình sẽ dùng phương pháp là gì, nếu các bạn nào, mình cũng hướng dẫn các bạn, chia sẻ các bạn luôn. Nếu mà các bạn không tiện mua linh kiện thì các bạn có thể sử dụng ngay những con dưa le 5 chân. Đó, các cái con dưa le 5 chân này. Thì dưa le 5 chân này thì các bạn thấy là khá là phổ biến, thì các bạn đã nhìn thấy ở đâu đó rồi. Thì như mình ấy, thì mình sẽ gỡ ở trong các cái vỉ máy giặt cũ, thì người ta đã sử dụng cái dưa le đó. Đây, ở đây mình cho các bạn xem. Giả sử ở trong cái mạch điện Electrolux này thì các bạn thấy là nó có tận 5 dưa le. Thì 2 dưa le nước nóng này, dưa le chảo chiều động quay của motor này. Thì cái dưa le này thì người ta đã tính toán rồi. Thì các bạn nhìn này. Đây mình quay gần cho các bạn xem thông số. Các bạn gỡ dưa le ở đây là chất lượng rất là xịn. Và đồng thời là gì? Nó chịu dòng rất là tốt. Các bạn nhìn thấy này. 10A 250V AC. Đó, tức là cặp tiếp điểm trong này chịu dòng được gì? 10A với điện áp 250V DC. Như vậy khi mà các bạn gỡ các cái dưa le trong cái mạch này thì là gì? Các bạn sử dụng rất là ok các bạn nhé, vì chất lượng linh kiện ở đây rất là tốt. Thế thì các bạn sẽ thay thế cho mình như này. Các bạn lấy một cái dưa le 5 chân như này. Thì các bạn thấy là gì? Ở đây nó có một chân trung, 2 chân tiếp điểm, thì chúng ta sẽ sử dụng chân trung, 2 chân tiếp điểm, chúng ta thay tương đương ở đây. Ở hàng dưới chúng ta cũng lấy cặp chân tiếp điểm của nó, chân trung, 2 chân, chân này chân thường đóng, chân này chân thường mở. Đây chân trung, chân thường đóng, chân thường mở. Như vậy là gì? Về phần tiếp điểm là nó vẫn có 3 chân, chân này chân giữa, 2 chân này hai bên, và chân này chân giữa, 2 chân này hai bên, thì chúng ta sẽ thay thế vào vị trí tương đương như này. Thế còn hai cái cuộn hút này thì chúng ta sẽ mắc là gì? Các bạn sẽ mắc song song cho mình. Các bạn sẽ mắc song song hai chân cuộn hút của nó vào, và các bạn sẽ gì? Câu hai sợi dây để các bạn hàn thay thế vào vị trí này. Các bạn sẽ mắc song song hai cuộn hút với nhau, rồi các bạn câu cho mình hai cái sợi dây như này. Ok. Đó. Các bạn mắc song song hai cuộn hút với nhau, rồi các bạn sẽ gì? Sẽ câu vào vị trí mà cuộn hút điều khiển của cái dưa le cũ. Đó, như vậy là rất là đơn giản, các bạn chỉ mất một chút công thôi mà đổi lại là gì? Sẽ bền hơn con dưa le này. Bởi lý do tại sao các bạn biết không? Tại vì con dưa le cũ ấy, người ta sử dụng cái dưa le là gì? Cái tiếp điểm này nó chịu dòng là 8A 250V, còn các cái dưa le này là chịu dòng là 10A 250V AC. Và đây chính là lý do mà vì sao cái dưa le trong cái mạch của máy giặt Sanyo lại rất hay hư hỏng. Đấy, mà các cái dưa le mà người ta thường thiết kế trong các mạch điện cửa ngang, người ta lại sử dụng dưa le 10A, nó lại không hay hư hỏng. Đó là bởi vì các tiếp điểm này chịu dòng thấp hơn. Nên các bạn sử dụng các cái dưa le này, mình thấy là hoạt động rất là ok. Và bản thân mình thì cũng đã sửa rất là nhiều. Chính vì thế mà mình rút ra được những cái kinh nghiệm như vậy thì mình chia sẻ cho các bạn cùng tham khảo. Thì ở đây thì mình đã chuẩn bị sẵn một cái đôi dưa le như vậy. Mình đã gì? Mình đã gỡ ở trong các cái vỉ máy giặt cũ, và mình đã hàn các cái cặp tiếp điểm ra đây để mình trở thành là gì? Mình hàn ra đây được 3 cái chân cho một hàng, và bên này mình ta cũng có 3 chân cho một hàng. Đó, thì còn hai cái dây cuộn hút ấy thì mình mắc song song với nhau, và mình sẽ câu ra hai sợi dây như này. Và sau đây mình sẽ gắn nó vào vị trí hư hỏng trên mạch điện. Đây, sau đây mình sẽ gì? Mình sẽ gắn vào vị trí như thế này. Rồi mình sẽ câu hai chân cuộn hút này vào vị trí hai cuộn hút như này. Rồi sau đó mình sẽ thử cho các bạn xem là thành quả sau khi chúng ta lai chế như này rất là ok. Chỉ nhìn hơi cồng kềnh một chút xíu nhưng không sao các bạn ạ. Rồi, sau đây mình sẽ tiến hành gắn cái bộ đôi dưa le này vào đây. Rồi, sau khi mình đã hàn cái bộ đôi dưa le độ chế như này. Đây, bộ đôi dưa le mình đã hàn độ chế vào đây theo đúng như hướng dẫn mình vừa chia sẻ cho các bạn. Thì tí nữa mình sẽ gì? Sau khi thử máy chạy ok thì mình sẽ ghép con dưa le này xuống như này cho nó nhỏ, cho nó gọn, nhìn cho nó đẹp. Xong các bạn chỉ cần đính một chút keo vào đây
một chút keo nến hoặc là gì đó vào đây các bạn như này thì nhìn rất là ok các bạn nhé, vừa gọn gàng mà không vướng vặn gì cả. Rồi sau đây mình sẽ thử máy cho nó chạy xem nó đã ok hay chưa. Rồi mình bắt đầu cắm điện. Mình sẽ thực hiện chức năng vắt giống như hôm nọ chúng ta thử máy trước khi sửa máy đấy. Rồi đây là con dây khóa đã đóng các bạn nhé. Xả bắt đầu kéo. Hôm nọ chúng ta thử máy thì sau khi chọn này một lúc thì chúng ta thấy là nó báo lỗi tít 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 luôn. Đấy các bạn thấy chưa, động cơ chạy luôn. Đấy, hôm nọ chúng ta thử gì cả, chúng ta chỉ cần bật nút khởi động sau khi kéo xả một tí là chúng ta thấy là nó báo tít tít. Đây mình để xây motor một tí cho các bạn xem. Rồi ok, như vậy là máy đã chạy ok rồi đấy các bạn nhé. Chúng ta chỉ cần gắn con dơ le này định hình cho nó cẩn thận cho khách hàng. Còn chúng ta yên tâm là con dơ le này chắc chắn sẽ chạy, cặp đôi dơ le độ chế này chắc chắn sẽ chạy bền hơn dơ le nguyên bản của nó. Bởi vì là sao? Bởi vì con dơ le nguyên bản này của nó thì nhà sản xuất người ta sử dụng là cái dòng chịu đựng chỉ có 8A, và chúng ta thay con dơ le này là 10A, mà dơ le này sử dụng phổ biến ở trong các cái mạch máy giặt, chúng ta lấy ở trong đó ra linh kiện, chất lượng linh kiện rất là tốt, cho nên yên tâm chắc chắn sẽ là bền hơn. Rồi như vậy là vừa rồi một cái chia sẻ về một cái ban bệnh của cái dòng máy giặt cửa ngang của hãng Sanyo Aqua. Thì mình làm video clip chia sẻ cho các bạn anh em ta cùng tham khảo. Bây giờ thì máy đã chạy ok rồi, mình xin kết thúc video hướng dẫn ở đây. Nếu bạn nào thấy video của mình hay và chia sẻ hữu ích thì hãy ủng hộ mình bằng cách là bấm nút like video, cũng như là bấm nút đăng ký kênh để nhận được những video chia sẻ mới nhất từ kênh của Điện Lạnh Mai Chi. Một lần nữa mình cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video của mình, và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn.